Bạn có biết, giữa lòng thành phố Ninh Bình có một ngôi đền thiêng được người dân tin rằng chỉ cần đến đây cầu thì đường học hành, công danh, khoa cử sẽ được hanh thông thuận lợi. Không chỉ thế, nơi đây còn gắn liền với một danh nhân văn hóa kiệt xuất thời Trần, người đã để lại những áng văn chương bất hủ và góp phần không nhỏ vào công cuộc dựng nước, giữ nước. Vậy, đền thờ Trương Hán Siêu có gì đặc biệt? Hãy cùng mình khám phá trong video hôm nay. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhật Ninh Bình. Hôm nay, mình sẽ đưa các bạn về với một trong những di tích lịch sử, văn hóa cấp quốc gia đặc biệt tại Ninh Bình. Đền thờ Trương Hán Siêu nằm dưới chân núi non nước Dục Thúy Sơn. Một nơi không chỉ đẹp về cảnh quan, mà còn mang đậm dấu ấn lịch sử, văn hóa và tâm linh. Trước khi nói về ngôi đền, hãy cùng mình nói qua về Dục Thúy Sơn, hay còn gọi là núi non nước. Nơi đây được ví như hòn ngọc xanh quý hiếm của Ninh Bình. Cảnh sắc sơn thủy hữu tình, núi tựa mây trời, sông vân uốn lượn phía trước. Dục Thúy Sơn nổi tiếng không chỉ vì vẻ đẹp thiên nhiên, mà còn là nơi lưu dấu của hơn 100 bài vịnh, thơ ca, văn bia của nhiều danh nhân lịch sử. Những cái tên lớn như là Lê Thánh Tông, Trương Hán Siêu đều từng đề thơ, để lại dấu ấn văn hóa nơi đây. Năm 1962, toàn bộ khu vực núi non nước, đền, chùa đã được xếp hạng là di tích lịch sử quốc gia. Đền thờ Trương Hán Siêu được xây dựng ngay dưới chân núi. Kiến trúc theo hình chữ đinh, một kiểu kiến trúc đặc trưng trong các đền thờ cổ Việt Nam. Cổng đền đơn sơ nhưng trang nghiêm. Bước vào, bạn sẽ thấy tam quan với những cột đá rêu phong theo năm tháng. Các điểm nổi bật: trên đỉnh mái đền có hình ảnh hai con rồng trầu mặt nguyệt, biểu tượng của quyền lực, trí tuệ. Phía trọng đền, gian bái đường hai bên có bát cửu, tượng trưng cho cửu thiên thần linh. Gian hậu cung là nơi đặt tượng thờ Trương Hán Siêu, được đúc bằng đồng, gương mặt khắc họa thần thái cương nghị, trí tuệ. Ngoài ra, trong đền còn lưu giữ nhiều hiện vật quý, các hoành phi, câu đối ca ngợi công lao của ông, và đặc biệt là tấm bia đá cổ với nhiều ghi chép lịch sử quan trọng. Vậy, Trương Hán Siêu là ai? Sinh ra tại làng Phúc Am, huyện Yên Ninh, Lộ Trường Yên, tức là vùng Hoa Lư xưa, nay là phường Phúc Thành, thành phố Ninh Bình. Ông là người thông minh, học rộng, tài cao, từng là môn khách của Trần Hưng Đạo, một trong những vị tướng vĩ đại nhất lịch sử Việt Nam. Sự nghiệp chính trị, Trương Hán Siêu từng làm quan dưới 4 đời vua nhà Trần, giữ nhiều chức vụ quan trọng như Hàn Lâm học sĩ, hành khiển hữu tỳ lang trung, tả tỳ lang trung, và cuối cùng là thượng thư. Sau khi mất, ông còn được 2 đời vua truy tặng các chức cao quý như Thái Bảo và Thái Phó. Sự nghiệp văn chương, tác phẩm nổi tiếng nhất Bạch Đằng Giang Phú, Phú sông Bạch Đằng, một áng thiên cổ hùng văn ghi dấu chiến công lẫy lừng trên sông Bạch Đằng, và là một bản tổng kết lịch sử sâu sắc, giàu cảm xúc dân tộc. Câu thơ nổi tiếng nhất: giặc tạn muôn thuở ở Thái Bình, bởi đâu đất hiểm, cốt mình đức cao. Ít ai biết, thời trẻ, Trương Hán Siêu từng bài xích đạo Phật, nhưng vua Trần không trách mà còn giao cho ông quản lý một ngôi chùa lớn. Chính trải nghiệm đó đã khiến ông thay đổi cách nhìn. Về cuối đời, ông lại dùng đạo Phật, và nhiều sáng tác sau này của ông chịu ảnh hưởng sâu sắc từ triết lý nhà Phật. Ông còn được xem là người có tư duy làm du lịch sớm nhất Việt Nam, với những bài văn, bài phú ca ngợi thắng cảnh, khuyến khích con người khám phá thiên nhiên, trân trọng văn hóa. Ngoài ra, ông cùng với Nguyễn Trung Ngạn biên soạn bộ Hoàng Triều Đại Điển và Hình Thư. Đây chính là những nền tảng đầu tiên cho hệ thống pháp luật Việt Nam thời phong kiến. Đền thờ Trương Hán Siêu không chỉ là nơi tưởng niệm, mà còn là nơi cầu công danh, học vấn nổi tiếng bậc nhất Ninh Bình. Tương truyền, ai thành tâm đến đây, cầu thi cử đỗ đạt, học hành hanh thông, sẽ được ngài phù hộ, che chở. Chính vì vậy, mỗi dịp thi cử, rất đông học sinh, sinh viên, phụ huynh tìm về đây thắp hương, xin lộc. Không chỉ vậy, hàng năm, tỉnh Ninh Bình còn chọn chính ngôi đền này làm nơi tổ chức lễ trao giải thưởng văn hóa và khuyến học, nhằm tôn vinh tinh thần hiếu học của con em địa phương. Nếu một ngày bạn có dịp ghé thăm Ninh Bình, đừng chỉ dừng lại ở những địa danh nổi tiếng như Tràng An, Tam Cốc hay Hang Múa. Hãy dành thời gian đến với đền thờ Trương Hán Siêu dưới chân núi non nước, giữa không gian sơn thủy hữu tình, để cảm nhận sự linh thiêng, để thắp nén nhang, gửi gắm những ước vọng cho học hành, công danh, và để lắng nghe những tiếng vọng lịch sử vang vọng giữa lòng cố đô. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình khám phá văn hóa, lịch sử tiếp theo cùng mình. Hẹn gặp lại. Thưa quý vị và các bạn, trước mặt quý vị và các bạn đây là cái không gian bên ngoài đền thờ Trương Hán Siêu. Thì lịch sử về đền thờ Trương Hán Siêu như thế nào thì Nhật cũng đã chia sẻ cho quý vị ở đầu video rồi. Còn bây giờ thì Nhật sẽ quay chi tiết cụ thể ở không gian bên ngoài cũng như là bên trong đền thờ Trương Hán Siêu cho mọi người biết. Thì đền thờ Trương Hán Siêu thì nằm ngay ở núi Dục Thúy Sơn. Đây, như quý vị và bạn có thể nhìn thấy ngọn núi Dục Thúy Sơn.
Thì ngọn núi Dục Thúy Sơn thì được cây cối thì đã che đi những cái phần núi rồi, có mỗi cây cối xanh tùm. Và bên cạnh đền thờ Trương An Siêu là công viên ở Thúy Sơn nha mọi người. Đây là cái công viên Thúy Sơn. Và bên cạnh đền thờ Trương An Siêu thì có chùa Non Nước, nằm ngay ở Ninh Bình luôn, tỉnh Ninh Bình, ngay trung tâm tỉnh Ninh Bình luôn. Thì trước người ta gọi là thành phố Ninh Bình, đổi sang thành phố Hoa Lư Ninh Bình. Mà bây giờ thì sang nhập rồi thì không còn gọi là thành phố Ninh Bình nữa nha mọi người, gọi là tỉnh Ninh Bình. Đây là không gian ở bên ngoài. Bây giờ chúng ta cùng vào bên trong để tìm hiểu xem là ở đền thờ danh nhân văn hóa Trương An Siêu như thế nào. Ở ngay chỗ cổng đây thì có một cái cây bồ đề rất là to. Bây giờ chúng ta cùng vào ở không gian. Nhưng mọi người có thể nhìn thấy cái kiến trúc của đền Trương An Siêu là rất là cổ kính. Đây là cái không gian ở bên ngoài và nối cổng. Và trước cổng thì có một tấm bia có ghi là đền thờ danh nhân văn hóa Trương An Siêu. Rất là đẹp đúng không mọi người? Đây là cái không gian ở bên ngoài. Và có một cây đại rất là to, hoa rất là thơm. Không biết phải là hoa đại không, mình cũng không rõ lắm. Bây giờ chúng ta vào bên trong nhé, xem cái không gian ở bên trong ở đền thờ Trương An Siêu nào. Đây là cái không gian bên trong đền thờ Trương An Siêu. Thì như các bạn nhìn tổng thể ở bên ngoài thì ở đền thờ được có hai mái. Cái kiểu mái thì cũng là mái cái đình, mái cong thôi. Và bên trên mái, các cái góc cạnh của mái thì có những con rồng, không biết phải con rồng không. Đấy là không gian bên ngoài đền thờ Trương An Siêu. Cái quang cảnh không gian bên ngoài. Đây là cái quang cảnh không gian ở bên ngoài đền thờ Trương An Siêu. Thì mọi người có thể là nhìn thấy cũng không có gì là cầu kỳ cả. Ở trước đền thờ thì có những con ngựa bằng đá. Và có những chậu cây cảnh, cây đào, cây quýt. Cũng không có gì gọi là đặc sắc cả mọi người ạ. Đây là không gian đằng trước của ngôi đền ở Trương An Siêu. Cũng có những cái chậu cảnh. Ở đây thì có một cái tấm phong ghi bằng chữ Hán chắc. Mình không đọc được, mình quay cho mọi người. Đây là cái không gian trước đền thờ Trương An Siêu. Nhìn thì cũng rất là đơn sơ nha mọi người. Đấy, nhìn cũng rất là đơn sơ. Đấy, bây giờ mình sẽ đi bốn xung quanh đền thờ Trương An Siêu như thế nào. Xong là sau đấy thì mình sẽ vào bên trong, xem là không gian bên trong đền thờ Trương An Siêu được bố trí, bày biện như thế nào. Ở bên trước mặt quý vị và các bạn trên kia là có một ngôi nhà 4 gian hay 5 gian này đấy, nhưng mà đóng cửa nên mình cũng không biết là bên trong thì được thờ ai và bày biện như thế nào. Đấy thì mình không vào được. Còn bây giờ mình sẽ đi xung quanh ở bên ngoài đền thờ Trương An Siêu. Đây là cây đại sao đó mọi người, mình nghe nói vậy. Hoa rất là thơm, hoa trắng, nó gần giống như hoa sứ ấy. Thì cái không gian ở bên hông này thì trước mắt là có một cái tấm bia đá. Bia đá ở đây thì cũng ghi toàn là chữ Hán thôi, mình không đọc được. Trên đây thì chắc chắn là hình như là có mấy người ta khắc thơ vịnh lên trên đây thì phải. Đấy, đây là cái không gian ở bên ngoài
Và trước mặt quý vị và các bạn đây chắc là tượng Trương Án Siêu nha mọi người. Đây là tượng Trương Án Siêu nơi trưng bày. Đấy. Và hai bên tượng thì có hai con voi. Một không gian thì cũng rất là đơn sơ, và tượng thì được nằm ở dưới chân núi Dục Ký Sơn. Đây là núi Dục Ký Sơn nha mọi người. Ở nên đây thì không gian ở trên đây rất là mát, bởi vì cây cối cũng rất là tùm, mát mẻ. Đây là cái không gian bên ngoài đền thờ Trương Án Siêu. Ở nối này thì nó có một cái đi vào rất là nhỏ. Ở đây thì mình thấy là cũng có một bát nhang ở đây, và có hai con gì đấy, hai con hạc hay con gì đấy, và có những cái tảng đá nhỏ. Đấy, bây giờ mình ở bên ngoài thì nó chỉ có vậy thôi mọi người. Bây giờ mình đi vào khám phá bên trong. Ở trên kia thì trên vách đá kia thì có hai chữ Hán nha mọi người. Mình không biết hai chữ đấy là chữ gì. Đấy, đây là cái không gian bên ngoài. Cái mái của đền thờ Trương Án Siêu thì được làm bằng hai mái. Mái cong vút như mái đình, nhìn rất là đẹp. Bây giờ chúng ta cùng khám phá vào bên trong, xem là bên trong đền thờ Trương Án Siêu được bố trí như thế nào. Chúng ta cùng khám phá nhé. Đây là không gian ở bên ngoài. Thưa quý vị và bạn, Nhật đã chia sẻ cho quý vị và các bạn về đền thờ Trương Án Siêu nằm tại tỉnh Ninh Bình, ở chân núi Dục Ký Sơn. Thì quý vị và các bạn đánh giá như thế nào về đền thờ Trương Án Siêu thì hãy để lại bình luận ở bên dưới. Còn hành trình và câu chuyện ngày hôm nay, Nhật xin dừng ở đây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong hành trình tiếp theo. Nếu quý vị và các bạn yêu quý đền thờ Trương Án Siêu thì hãy chia sẻ video này và đăng ký kênh để nhận video mới nhất của mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong hành trình tiếp theo.